tại nó hợp. Nó rất hợp. Ở đời này đó khó tìm cái hợp cho mình lắm. Mà nó hợp rồi đó là khó bỏ. Sữa. Biết là hợp rồi nhưng mà nhiều khi nó hư hoài cũng mệt lắm. Hư thì sửa. Trên đời này cái gì mà nó không hư. Sửa một ngày không được thì mình sửa 10 ngày. Cái quan trọng là nó có xứng đáng để cho mình sửa hay không.